Mỗi cuộc duyệt binh diễn ra đều nhận được sự quan tâm rất lớn. Ở Việt Nam, duyệt binh và cả diễu binh giống như một concert của cả đất nước. Vậy, đâu là những cuộc duyệt binh lớn nhất trên thế giới? Thứ tự sau đây là một danh sách chứ không phải là một bảng xếp hạng và bạn có thể tự đưa ra xếp hạng của riêng mình, trong đó có Việt Nam. Đầu tiên, cuộc duyệt binh chiến thắng ngày 9 tháng 5 tại Moscow của nước Nga. Ngày 9 tháng 5 với Nga và Liên Xô trước đây là một ngày đặc biệt. Ngày 9 tháng 5 năm 1945, Liên Xô đã tuyên bố chiến thắng trước Đức Quốc xã trong Thế chiến thứ hai, kết thúc một trong những cuộc chiến đẫm máu nhất lịch sử nhân loại. Kể từ đó mỗi năm, quảng trường đỏ ở Moscow lại trở thành sân khấu của một trong những cuộc duyệt binh vĩ đại nhất thế giới, kỷ niệm ngày chiến thắng. Nhưng nếu phải chọn một lần đặc biệt nhất, thì đó chính là cuộc duyệt binh vào năm 2015, kỷ niệm 70 năm ngày chiến thắng. Hơn 16.000 binh sĩ thuộc mọi quân chủng, từ lục quân, không quân đến hải quân, bước đi đồng bộ trong tiếng nhạc quân hành hùng tráng. Tiếng giày da vang lên như một bảng giao hưởng, hòa quyện với tiếng động cơ gầm rú của 200 xe quân sự, từ những xe tăng tối tân đến hệ thống tên lửa đạn đạo xuyên lục địa. Trên bầu trời, 150 máy bay và trực thăng tạo thành những đội hình hoàn hảo, bao gồm các chiến đấu cơ Su-35, máy bay ném bom tối tân chiến lược Tu-160 và trực thăng tấn công Mi-28. Tổng cộng, cuộc duyệt binh kéo dài hơn 2 giờ, thu hút hàng triệu khán giả trực tiếp và qua truyền hình trên TV. Cuộc duyệt binh năm 2015 không chỉ là màn phô diễn sức mạnh quân sự, mà còn là cơ hội để Nga giới thiệu những vũ khí tối tân nhất. Ngoài ra, sự tham gia của các lực lượng từ Trung Quốc, Ấn Độ và Serbia cũng đã biến sự kiện này trở thành một biểu tượng toàn cầu. Dưới sự chứng kiến của ông Vladimir Putin và các nhà lãnh đạo thế giới, quảng trường đỏ năm ấy như một lời nhắc nhở, nước Nga luôn sẵn sàng bảo vệ lịch sử và viết tiếp tương lai của mình. 2. Duyệt binh Quốc khánh Trung Quốc tại Bắc Kinh vào năm 2019. Ngày 1 tháng 10 năm 1949, Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa được thành lập. Kể từ đó, Trung Quốc tổ chức duyệt binh vào các dịp Quốc khánh. Nhưng cuộc duyệt binh năm 2019, kỷ niệm 70 năm Quốc khánh, là một trong những sự kiện lớn nhất ở trong lịch sử của nước này. Quảng trường Thiên An Môn, trái tim của thủ đô Bắc Kinh Trung Quốc, được biến thành một sân khấu khổng lồ. Cuộc duyệt binh vào năm 2019 có sự tham gia của hơn 15.000 quân nhân thuộc mọi quân chủng, từ lục quân đến lực lượng tên lửa chiến lược. Trên mặt đất, 580 khí tài quân sự diễu hành và đặc biệt là tên lửa đạn đạo siêu thanh DF-41 có khả năng vươn tới gần như tất cả những mục tiêu có con người sinh sống trên trái đất. Trên bầu trời, 160 máy bay tạo thành đội hình bay chính xác đến từng giây. Sự kiện này kéo dài hơn 3 giờ với hàng triệu khán giả, nếu như không muốn nói là cả tỷ khán giả theo dõi trực tiếp và qua màn hình TV. Ngoài ra, các đơn vị nữ quân nhân trong trang phục trắng tinh khôi đã thu hút ánh nhìn với sự đồng bộ hoàn hảo. Một sự kiện hoành tráng đúng như những gì mà Trung Quốc vẫn thường hay thể hiện trước thế giới. Cuộc duyệt binh này là lời tuyên bố rằng Trung Quốc không chỉ là một cường quốc kinh tế mà còn là một thế lực quân sự lớn. Dưới sự chứng kiến của Chủ tịch Tập Cận Bình, sự kiện này gửi đi thông điệp mạnh mẽ về sự tự tin và tham vọng của Trung Quốc trên trường quốc tế. 3. Duyệt binh kỷ niệm 40 năm Quốc khánh Việt Nam tại Hà Nội vào năm 1985. Ngày 2 tháng 9 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc tuyên ngôn độc lập, khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Đến năm 1985, Việt Nam tổ chức một trong những cuộc duyệt binh lớn nhất để kỷ niệm 40 năm Quốc khánh, trong bối cảnh đất nước vừa trải qua chiến tranh và đang bước vào một giai đoạn xây dựng nhưng cũng đầy gian khó. Quảng trường Ba Đình, nơi Bác Hồ đọc bản tuyên ngôn độc lập, trở thành tâm điểm của một sự kiện lịch sử. Cuộc duyệt binh năm 1985 có sự tham gia của khoảng 30.000 người, bao gồm các quân nhân, dân quân tự vệ và các lực lượng thanh niên. Trên mặt đất, hàng chục xe tăng, xe bọc thép và các hệ thống phòng không lăn bánh thể hiện sức mạnh của Quân đội Nhân dân Việt Nam. Trên không, hơn 70 máy bay thuộc quân chủng phòng không không quân, bao gồm có MiG-21, Su-22 và trực thăng Mi-24, cũng như máy bay vận tải AN-26, tạo thành một đội hình bay ngoạn mục. Đây là lần đầu tiên không quân Việt Nam tham gia duyệt binh, bất chấp thời tiết xấu và mưa lớn cũng như tầm nhìn kém. Cuộc duyệt binh năm 1985 là một kỳ tích trong điều kiện khó khăn của Việt Nam thời kỳ hậu chiến. Dù mưa lớn, các phi công Việt Nam vẫn điều khiển máy bay với độ chính xác đáng kinh ngạc, khiến khán giả vỡ òa cảm xúc. Một chi tiết thú vị là sự tham gia của các nữ dân quân tự vệ với những bước đi mạnh mẽ đồng bộ, thể hiện tinh thần bất khuất của phụ nữ Việt Nam. Ngoài ra, các đội hình thanh niên với cờ hoa rực rỡ đã mang lại không khí tươi trẻ và lạc quan cho sự kiện. Cuộc duyệt binh này vẫn được truyền tai nhau là khiến cho cả ASEAN phải sợ hãi và họp khẩn.
Tất nhiên, đó chỉ là những câu nói vui cửa miệng mà thôi. Vì nó diễn ra trong bối cảnh Việt Nam đang có những căng thẳng với khối ASEAN và 10 năm sau chúng ta mới gia nhập khối này. Cuộc duyệt binh năm 1985 là biểu tượng của lòng tự hào dân tộc và sức mạnh đoàn kết Việt Nam. Trong bối cảnh đất nước còn nhiều khó khăn, sự kiện này đã truyền cảm hứng cho hàng triệu người dân, khẳng định rằng Việt Nam sẵn sàng bảo vệ độc lập và xây dựng tương lai. 4. Duyệt binh Ngày Cộng hòa tại New Delhi, Ấn Độ. Ngày 26 tháng 1 năm 1950, Hiến pháp Ấn Độ có hiệu lực, đánh dấu sự ra đời của nền Cộng hòa. Kể từ đó, Ấn Độ tổ chức duyệt binh Ngày Cộng hòa hàng năm tại New Delhi, kết hợp giữa sức mạnh quân sự và sự đa dạng văn hóa. Cuộc duyệt binh vào năm 2018 là một trong những lần ấn tượng nhất. Tại đại lộ Rajpath, con đường trung tâm của New Delhi, nó được phủ kín bởi 10.000 binh sĩ trong những bộ quân phục rực rỡ. Trên mặt đất, hàng chục xe quân sự lăn bánh trong tiếng vỗ tay của chục nghìn khán giả. Trên không, 30 máy bay, bao gồm những chiến đấu cơ hiện đại nhất, tạo thành một đội hình bay chính xác. Điểm đặc biệt là sự tham gia của hàng trăm đoàn diễu hành văn hóa với các điệu múa và trang phục truyền thống từ các bang của Ấn Độ. Cuộc duyệt binh năm 2018 là một bữa tiệc của màu sắc và âm thanh. Các đội hình nữ cảnh sát với những màn trình diễn mô tô táo bạo đã khiến khán giả phải đứng dậy vỗ tay rầm rầm. Một chi tiết thú vị là sự xuất hiện của các đơn vị lạc đà. Những chú lạc đà được trang trí lộng lẫy, thể hiện nét độc đáo của một lực lượng biên phòng Ấn Độ. Ngoài ra, sự tham gia của các nhà lãnh đạo ASEAN như một phần của hội nghị thượng đỉnh đã nâng tầm sự kiện này trở thành một biểu tượng ngoại giao. Duyệt binh Ngày Cộng hòa là cơ hội để Ấn Độ phô diễn sức mạnh quân sự và sự đa dạng văn hóa của mình. Đây là minh chứng cho sự đoàn kết của quốc gia đông dân nhất thế giới, đồng thời khẳng định vị thế của Ấn Độ trên trường quốc tế. 5. Duyệt binh kỷ niệm 70 năm Đảng Lao động Triều Tiên tại Bình Nhưỡng vào năm 2015. Ngày 10 tháng 10 năm 1945, Đảng Lao động Triều Tiên được thành lập, trở thành lực lượng lãnh đạo đất nước. Cuộc duyệt binh vào năm 2015, kỷ niệm 70 năm sự kiện này, là một trong những màn trình diễn lớn nhất trong lịch sử Triều Tiên. Quảng trường Kim Nhật Thành, trung tâm của thủ đô Bình Nhưỡng, được phủ kín bởi 13.000 binh sĩ trong những bước đi đồng bộ hoàn hảo. Trên mặt đất, hàng chục xe quân sự, từ những xe tăng cho đến tên lửa đạn đạo, lăn bánh trong tiếng nhạc quân hành. Trên không, hơn 20 máy bay, bao gồm những chiến đấu cơ hiện đại, đã tạo thành đội hình bay đơn giản nhưng ấn tượng. Sự kiện này thu hút 50.000 khán giả tại chỗ, bất chấp điều kiện thời tiết không thuận lợi, và được phát sóng trực tiếp trên truyền hình quốc gia. Triều Tiên là vậy, họ luôn duyệt binh rất hoành tráng. Và cuộc duyệt binh năm 2015 là một màn trình diễn của kỷ luật và lòng trung thành. Các đội hình binh sĩ với những bước chân như được lập trình đã tạo ra một khung cảnh gần như là siêu thực. Ngoài ra, các màn pháo hoa và biểu diễn nghệ thuật sau duyệt binh đã biến sự kiện này trở thành một lễ hội thực sự tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên. Nó là lời khẳng định của Triều Tiên về sức mạnh quân sự và sự đoàn kết dưới sự lãnh đạo của Đảng Lao động Triều Tiên. Trong bối cảnh quốc tế lúc nào cũng căng thẳng và Triều Tiên lúc nào cũng là một điểm nóng, sự kiện này gửi thông điệp rằng Triều Tiên luôn sẵn sàng bảo vệ chủ quyền của mình, một thông điệp được gửi về phía Mỹ và Hàn Quốc. 6. Duyệt binh chiến thắng vùng vịnh tại Washington, Mỹ vào năm 1991. Năm 1991, Liên quân do Mỹ dẫn đầu giành chiến thắng trong chiến tranh vùng vịnh, đánh bại quân đội Iraq chỉ trong vòng vài tuần. Để kỷ niệm sự kiện này, Mỹ tổ chức một cuộc duyệt binh lớn nhất từ Thế chiến thứ hai tại thủ đô Washington DC. Những con đường của Washington DC được lấp đầy bởi 8.000 binh sĩ từ mọi quân chủng của Mỹ, thủy quân lục chiến cho đến không quân. Trên mặt đất, hơn 50 xe quân sự, bao gồm xe tăng M1 Abrams, xe bọc thép Bradley và hệ thống phòng thử tên lửa Patriot lăn bánh trong tiếng reo hò của hàng chục nghìn khán giả. Trên không, 30 máy bay, từ chiến đấu cơ F-15 đến trực thăng Apache, tạo thành đội hình bay ngoạn mục. Dẫn đầu cuộc duyệt binh là những người hùng trong chiến dịch bão táp sa mạc. Cuộc duyệt binh 1991 là một trong những lần hiếm hoi Mỹ tổ chức duyệt binh quy mô lớn, vốn không phải là truyền thống của nước này. Những cựu chiến binh của Thế chiến thứ hai cũng đã xuất hiện, diễu hành cùng các binh sĩ trẻ, tạo ra một khối đoàn kết giữa các thế hệ. Ngoài ra, các màn trình diễn của đội phi công nhào lộn đã khiến khán giả không thể rời mắt khỏi bầu trời. Cuộc duyệt binh này là biểu tượng cho sức mạnh của nước Mỹ và vị thế siêu cường toàn cầu. Như vậy, những cuộc duyệt binh mà chúng ta vừa theo dõi không chỉ là những màn trình diễn quân sự mà còn là một câu chuyện về lòng tự hào, sự đoàn kết và sức mạnh của mỗi quốc gia. Từ quảng trường đỏ ở Moscow đến Thiên An Môn ở Bắc Kinh, quảng trường Kim Nhật Thành ở Triều Tiên và quảng trường Ba Đình ở Hà Nội, mỗi sự kiện đều để lại những dấu ấn không thể phai mờ trong lịch sử. Còn bạn ấn tượng với cuộc duyệt binh nào nhất? Phải chăng là cuộc duyệt binh năm 1985 của Việt Nam chúng ta?
Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.